Bạn đã bao giờ tự hỏi, địa ngục có thực sự tồn tại? Điều gì sẽ xảy ra nếu một người vượt qua cõi âm và trở lại, mang theo những bí mật từ thế giới bên kia? Hôm nay, tôi mời bạn cùng bước vào một câu chuyện không chỉ đơn thuần là trải nghiệm tâm linh, mà còn là hành trình khám phá những góc khuất sâu thẳm nhất trong tâm hồn con người. Đó là câu chuyện của ni sư Diệu Hân, một người phụ nữ đặc biệt từ nhỏ đã sở hữu những khả năng phi thường, mở mắt âm dương, giao tiếp với thế giới siêu hình và vượt qua những đau khổ trần thế để trở thành hành giả xuất gia. Nhưng điều khiến câu chuyện này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở khả năng của bà, mà còn là cuộc hành trình đáng sợ, một chuyến đi vào địa ngục. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một cánh cổng đen kịt, nơi không gian tĩnh lặng đến mức mọi tiếng động như bị nuốt chửng. Cánh cổng ấy chính là lối vào của những cảnh giới mà con người thường chỉ dám nhắc đến trong nỗi sợ hãi. Vậy điều gì đang chờ đợi chúng ta bên trong? Câu chuyện của ni sư Diệu Hân sẽ mở ra trước mắt bạn những khung cảnh kinh hoàng đến lạnh người, từ ngục bất hiếu, nơi những linh hồn đau khổ kêu khóc, đến ngục A Tỳ, nơi những kẻ phạm đại tội chịu đầy đọa vô tận. Nhưng đồng thời, chuyến đi này cũng mang lại những bài học sâu sắc về luật nhân quả và cách chúng ta sống. Có lẽ bạn đang nghĩ, tôi không tin vào địa ngục, làm sao câu chuyện này có thể liên quan đến tôi? Nhưng hãy để tôi nói điều này, địa ngục không chỉ là nơi siêu hình trong các tôn giáo. Đôi khi, địa ngục chính là cuộc sống mà chúng ta tự tạo ra, những đau khổ, dằn vặt và ân hận xuất phát từ chính hành động của mình. Ni sư Diệu Hân qua hành trình đầy đau đớn nhưng khai sáng ấy, không chỉ kể lại những điều bà đã thấy, mà còn chia sẻ những bài học quý giá để giúp chúng ta tránh xa địa ngục trần gian mà ta có thể đang tự xây dựng mỗi ngày. Câu chuyện này không phải để hù dọa, mà là để thức tỉnh, để mỗi chúng ta tự hỏi, hôm nay tôi đã làm gì để sống đúng? Hành động của tôi đang gieo trồng hạt giống gì cho tương lai? Hãy cùng tôi bước vào câu chuyện đầy kịch tính này để khám phá bí ẩn của cõi âm và những thông điệp nhân văn sâu sắc mà ni sư Diệu Hân muốn gửi gắm. Bởi vì đôi khi, điều chúng ta thấy trong bóng tối lại có thể mang đến ánh sáng cho tâm hồn. Ni sư Diệu Hân là hình mẫu của một con người phi thường, người mang trong mình sức mạnh tâm linh từ thuở bé, một con đường đầy khổ đau dẫn đến sự giác ngộ và quy y cửa Phật. Để hiểu sâu hơn về nhân vật này, chúng ta cần nhìn lại từng khía cạnh trong hành trình của ni sư qua lăng kính Phật Pháp, cùng những ví dụ thực tế để minh họa sự chuyển hóa kỳ diệu mà giáo lý nhà Phật có thể mang lại. Một trong những yếu tố khiến cuộc đời ni sư Diệu Hân trở nên đặc biệt chính là khả năng tâm linh, thường được gọi là mở mắt âm dương. Đây không chỉ là một khái niệm huyền bí mà còn phản ánh chiều sâu của tâm thức con người. Theo Phật Pháp, những người sở hữu năng lực tâm linh từ sớm thường là do nghiệp từ kiếp trước, nơi họ đã từng tu tập sâu sắc hoặc trải qua những nghiệp lực lớn, dẫn đến việc duy trì một sự kết nối đặc biệt với các cõi giới khác. Chúng ta có thể liên hệ điều này với câu chuyện của Milarepa, một trong những vị đại hành giả của Tây Tạng. Từ một người gây ra nhiều tội lỗi, Milarepa đã bước vào hành trình tu tập khắc nghiệt để đạt được giác ngộ. Khi Milarepa đạt đến những tầng sâu của thiền định, ông cũng có khả năng nhìn thấy những thực tại vượt ra khỏi thế giới phàm tục, bao gồm cả các cõi giới của chư thiên và chúng sinh. Điều này cho thấy, khả năng mở mắt âm dương không phải là món quà để khoe khoang, mà là một dấu hiệu của trách nhiệm lớn lao. Với ni sư Diệu Hân, năng lực này chắc chắn không chỉ là phước báu, mà còn là thử thách, buộc bà phải học cách kiểm soát và sử dụng nó một cách từ bi và trí tuệ. Ni sư Diệu Hân, giống như nhiều người có căn cơ tu tập sâu sắc, đã trải qua nhiều khổ đau trong cuộc đời. Đức Phật từng dạy rằng, khổ đau là bài học đầu tiên của giác ngộ. Chỉ khi một người đối diện với những đau khổ sâu sắc, họ mới có thể nhìn thấy rõ sự vô thường, khổ và vô ngã của cuộc sống. Hãy nhìn vào cuộc đời của Siddhartha Gautama. Trước khi trở thành Đức Phật, là một hoàng tử, Ngài có tất cả sự giàu sang, quyền lực và gia đình hạnh phúc. Nhưng chính những lần chứng kiến cảnh già, bệnh, chết đã khiến Ngài nhận ra rằng tất cả đều là vô thường. Đối với ni sư Diệu Hân, những nghịch duyên trong cuộc đời, từ mất mát gia đình đến sự cô lập, có lẽ cũng là tiếng gọi dẫn lối bà đến sự buông bỏ. Điểm này nhắc chúng ta nhớ đến câu nói của thiền sư Thích Nhất Hạnh, không buồn thì không sen. Khổ đau chính là mảnh đất để sự giác ngộ nở hoa, và hành trình của ni sư là minh chứng sống động cho chân lý này. Một trong những trải nghiệm nổi bật của ni sư Diệu Hân là sự giao cảm với các Bồ Tát trong siêu hình. Theo kinh điển Phật giáo, Bồ Tát là những chúng sinh đã đạt đến giác ngộ nhưng lựa chọn ở lại để giúp đỡ tất cả chúng sinh khác. Việc gặp gỡ và giao cảm với các Bồ Tát là điều thường thấy trong đời sống của các hành giả cao cấp. Một ví dụ thực tế là Ngài Bactru Rinpoche, một vị đại sư Tây Tạng, từng chia sẻ rằng Ngài cảm nhận được sự hiện diện của Đức Quán Thế Âm trong những lúc cầu nguyện sâu sắc. Những cuộc gặp gỡ như vậy không phải là sự ngẫu nhiên, mà thường đến từ sự thanh tịnh của tâm trí và một lòng thành kính mãnh liệt. Với ni sư Diệu Hân, sự giao cảm này không chỉ là phước lành cá nhân mà còn là nguồn động lực để bà dấn thân sâu hơn vào hành trình phục vụ chúng sinh. Hành trình từ thế tục đến xuất gia luôn là một bước ngoặt lớn lao.
Trong lịch sử, chúng ta đã chứng kiến nhiều người từ bỏ quyền lực, danh vọng và vật chất để tìm đến đời sống giản dị và tinh thần. Ví dụ tiêu biểu là Hoàng đế Ashoka, người từng là một chiến binh chinh phạt đẫm máu, nhưng sau khi chứng kiến nỗi đau của chiến tranh, ông đã từ bỏ bạo lực, trở thành một Phật tử sùng đạo và lan tỏa giáo lý từ bi khắp Ấn Độ. Sự xuất gia của Ni sư Diệu Hân cũng là một bước ngoặt mang tính cách mạng, không chỉ cho riêng bà mà còn cho những ai chịu ảnh hưởng từ bà. Xuất gia không đơn thuần là việc rời bỏ gia đình hay cạo tóc, mà là hành động từ bỏ những ràng buộc của tâm thức, vượt qua những ngã chấp để hòa mình vào con đường vô ngã và từ bi. Hành trình của Ni sư Diệu Hân mang lại nhiều bài học sâu sắc, không chỉ cho những người tu tập mà còn cho tất cả chúng ta. Chấp nhận khổ đau như một phần của cuộc sống, khổ đau không phải là kẻ thù, mà là người thầy giúp chúng ta trưởng thành. Như thiền sư Ajahn từng nói, không có gì mất đi trong cuộc đời này, chỉ có sự thay đổi. Lòng từ bi và trách nhiệm đối với chúng sinh, những năng lực đặc biệt không phải để làm bản thân khác biệt, mà để phục vụ người khác. Đây là bài học quan trọng mà các vị Bồ Tát và hành giả đã thực hành qua nhiều đời. Sự buông bỏ và tự tại, hành động xuất gia không chỉ là từ bỏ vật chất mà còn là từ bỏ những định kiến, những sự dính mắc vào cái tôi để đạt đến sự tự do chân thật. Hành trình của Ni sư Diệu Hân là lời nhắc nhở mạnh mẽ rằng bất kỳ ai trong chúng ta cũng có thể bước trên con đường giác ngộ, bất kể xuất phát điểm. Điều quan trọng là lòng kiên định, sự khiêm nhường và tinh thần từ bi vô biên. Nếu bạn đang cảm thấy lạc lõng, hãy thử tìm một phút lắng nghe chính mình, quay về hơi thở và bắt đầu bằng một hành động từ bi nhỏ bé. Câu chuyện về chuyến du hành vào địa ngục của Ni sư Diệu Hân không chỉ là một trải nghiệm siêu hình, mà còn là một bức tranh sinh động về luật nhân quả trong giáo lý nhà Phật. Những hình phạt tại mỗi tầng địa ngục là sự phản chiếu hoàn hảo của nghiệp lực mà con người tạo ra. Hành trình này không chỉ khắc họa sự khủng khiếp của cõi âm mà còn nhấn mạnh ý nghĩa sâu sắc về đạo đức, lối sống và trách nhiệm cá nhân trong thế giới hiện tại. Theo những ghi chép trong Phật giáo, trạng thái ngủ sâu có thể hiểu như một loại thiền định hoặc trải nghiệm cận tử Near-Death Experience. Trong trường hợp của Ni sư Diệu Hân, sự kiện uống thuốc đưa bà vào trạng thái này có thể được xem như một nhân duyên kỳ lạ, giúp bà chạm đến những cảnh giới mà bình thường mắt phàm không thể nhìn thấy. Trong lịch sử, nhiều người đã trải qua những trải nghiệm tương tự. Chẳng hạn, thiền sư Kukai, người sáng lập Chân Ngôn Tông ở Nhật Bản, từng chia sẻ rằng trong một lần thiền định sâu, Ngài nhìn thấy các cõi giới khác nhau, bao gồm cả cảnh địa ngục. Những trải nghiệm này, dù đáng sợ, lại thường mang theo một thông điệp mạnh mẽ về đạo lý và nhân quả. Phật giáo mô tả địa ngục không phải như một nơi vĩnh cửu, mà là một cõi tồn tại tạm thời, nơi tội hồn chịu sự trừng phạt trước khi nghiệp lực cạn kiệt. Hành trình của Ni sư Diệu Hân qua các tầng địa ngục có thể được liên hệ đến những khung cảnh được ghi lại trong Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện. Chúng ta hãy đi sâu vào từng tầng và ý nghĩa đạo lý của nó. Ngục bất hiếu. Một trong những ngục đầu tiên mà Ni sư có lẽ đã chứng kiến là ngục bất hiếu. Đây là nơi dành cho những ai phản bội cha mẹ, không chăm sóc đấng sinh thành, hoặc làm tổn thương họ. Trong địa ngục này, những linh hồn có thể bị treo ngược, bị dao cắt từng khúc, hoặc phải gánh những tảng đá nặng khủng khiếp. Tội bất hiếu, theo giáo lý nhà Phật, là một trong những tội nặng nhất. Đức Phật từng dạy hiếu dưỡng cha mẹ là nền tảng của tất cả thiện pháp. Điều này không chỉ nói về việc chăm lo vật chất, mà còn là sự kính trọng, biết ơn và yêu thương cha mẹ. Một câu chuyện nổi tiếng là vua A Dục, người từng giết anh em ruột và ngược đãi mẹ của mình trước khi giác ngộ. Sau khi ăn năn, ông đã xây dựng hàng nghìn bảo tháp và truyền bá Phật Pháp để chuộc lại lỗi lầm. Ngục sát sanh. Những linh hồn tại ngục này là những người đã gây ra cái chết cho chúng sinh khác. Trong cõi này, tội hồn thường phải chịu cảnh bị những vũ khí sắc bén đâm xuyên, hoặc phải sống lại chính cái chết mà họ đã gây ra cho người khác, lặp đi lặp lại mãi mãi. Luật nhân quả dạy rằng, ai cướp đi mạng sống của người khác, sẽ tự gánh chịu sự mất mát đó trong tương lai. Điều này không chỉ áp dụng cho hành động giết người mà còn bao gồm cả sát hại động vật hoặc phá hoại môi trường sống. Một ví dụ là Hoàng đế Trần Nhân Tông của Việt Nam, người từ bỏ ngai vàng để trở thành thiền sư và khuyến khích lòng từ bi bằng cách kêu gọi dân chúng ăn chay và bảo vệ sự sống. Ngục tham nhũng và lừa đảo. Những kẻ tham nhũng, lợi dụng quyền lực để làm giàu trên nỗi đau của người khác, thường được mô tả là bị buộc uống kim loại nóng chảy, hoặc bị nhốt trong lửa không bao giờ tắt. Đây là hình phạt tượng trưng cho lòng tham vô độ, thứ mà họ đã nuôi dưỡng suốt đời. Trong thời hiện đại, nhiều nhà lãnh đạo đã chứng minh rằng sự ngay thẳng và minh bạch là con đường duy nhất để tránh nghiệp xấu. Ví dụ, Nelson Mandela, người dù bị giam cầm suốt 27 năm nhưng vẫn giữ được lòng từ bi và công lý, đã trở thành biểu tượng toàn cầu về sự tha thứ và chính trực. Ngục ma túy và buôn bán con người. Những người gây nghiện hoặc phá hủy cuộc sống của người khác thông qua ma túy hoặc buôn bán con người bị xem là phạm một trong những tội nặng nhất. Họ thường bị mô tả phải chịu cảnh tra tấn liên tục, như bị trói chặt trong dây gai và bị lửa thiêu đốt từ bên trong. Bài học từ những hình phạt này rất rõ ràng.
Những hành vi làm hủy hoại tâm trí và thân thể người khác không chỉ gieo nghiệp cho bản thân mà còn làm xáo trộn cộng đồng và xã hội. Các thiền sư thường nhấn mạnh rằng, chỉ cần một hành động nhỏ từ bi, như giúp đỡ một người nghiện ngập tìm lại chính mình, cũng có thể hóa giải phần nào nghiệp lực xấu. Ngục A Tỳ. Ngục A Tỳ là tầng địa ngục sâu nhất, nơi tội hồn phải chịu hình phạt không ngừng nghỉ. Đây là nơi dành cho những người phạm tội nặng nhất như giết cha mẹ, phá hoại tam bảo hoặc gieo rắc đau khổ cho hàng triệu người. Hình phạt tại A Tỳ không phải là sự trả thù, mà là bài học nghiêm khắc nhất để linh hồn nhận ra tầm quan trọng của việc sống đúng đắn. Đức Phật đã từng nhấn mạnh, không có tội lỗi nào không thể hối cải, và không có khổ đau nào không thể vượt qua khi tâm thanh tịnh. Luật nhân quả là nguyên lý cốt lõi trong Phật Pháp, mỗi hành động, lời nói và ý nghĩ đều để lại dấu vết, như cách hạt giống gieo xuống đất sẽ mọc thành cây. Hành trình qua địa ngục của Ni sư Diệu Hân không phải để đe dọa, mà để cảnh tỉnh chúng ta về sức mạnh của nghiệp lực. Bài học từ nhân quả, bất hiếu và sự tàn phá gia đình. Gia đình là nền tảng của xã hội. Khi một người bất hiếu, không chỉ gia đình họ bị ảnh hưởng mà còn tạo ra sự mất cân bằng trong cộng đồng. Sát sanh và bảo vệ sự sống, mỗi mạng sống đều quý giá. Việc bảo vệ sự sống không chỉ là hành động từ bi mà còn giúp duy trì sự cân bằng tự nhiên. Tham nhũng và trách nhiệm lãnh đạo, quyền lực đi kèm với trách nhiệm. Người lãnh đạo phải dùng vị trí của mình để bảo vệ, không phải để bóc lột người khác. Buôn bán ma túy và lòng từ bi, sự nghiệp phá hoại chỉ mang lại đau khổ lâu dài. Chỉ bằng cách lan tỏa yêu thương, chúng ta mới có thể tạo dựng một thế giới tốt đẹp hơn. Con đường vượt thoát, địa ngục không phải là kết thúc. Theo Kinh Địa Tạng, ngay cả những linh hồn tội lỗi nhất cũng có cơ hội chuộc lỗi thông qua sự sám hối và nỗ lực chuyển hóa nghiệp lực. Những hành giả như Ni sư Diệu Hân, sau khi chứng kiến cảnh địa ngục, thường dành cả đời để lan tỏa thông điệp về nhân quả, khuyến khích con người sống thiện lành. Câu chuyện của Ni sư Diệu Hân không chỉ mang ý nghĩa tôn giáo mà còn là một lời nhắc nhở mạnh mẽ cho thời đại ngày nay. Trong thế giới hiện đại, nơi lòng tham, ích kỷ và bất thiện lan tràn, chúng ta cần những câu chuyện như vậy để tỉnh thức. Như Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, chúng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng chúng ta có thể gieo những hạt giống tốt đẹp hôm nay để gặt hái một tương lai tốt lành. Hành trình qua địa ngục của Ni sư không chỉ là một chuyến đi vào cõi. Trải nghiệm siêu hình mà Ni sư Diệu Hân đã trải qua không chỉ là một câu chuyện tâm linh huyền bí mà còn là một minh chứng sống động cho các nguyên lý cốt lõi của Phật Pháp, luật nhân quả, vòng luân hồi và tầm quan trọng của việc tu dưỡng tâm hồn để thoát khỏi khổ đau. Những bài học này, khi được gắn kết với những ví dụ thực tế và nhân vật lịch sử, trở thành lời nhắc nhở sâu sắc về cách chúng ta đối diện với chính mình, với người khác và với thế giới xung quanh. Luật nhân quả, gieo nhân nào gặt quả nấy. Luật nhân quả là nguyên tắc nền tảng trong Phật giáo, dạy rằng mọi hành động, lời nói và suy nghĩ của con người đều để lại một dấu vết trong vũ trụ. Kinh Pháp Cú có câu, nếu ta nói hay làm với tâm ý xấu, khổ đau sẽ theo bạn như bánh xe lăn theo dấu chân bò. Trải nghiệm của Ni sư Diệu Hân khi chứng kiến các cảnh giới siêu hình, nơi những tội hồn chịu hình phạt khủng khiếp, là sự minh họa rõ ràng cho chân lý này. Ví dụ, những người từng tham lam, ích kỷ hoặc làm tổn thương người khác, phải chịu hình phạt tương xứng với hành động của họ. Trong thế giới hiện thực, chúng ta có thể thấy luật nhân quả hoạt động ngay trong đời sống hàng ngày. Một người làm việc thiện sẽ nhận được sự bình an trong tâm hồn và sự kính trọng từ cộng đồng. Ngược lại, những hành động bất thiện thường dẫn đến bất hạnh, ngay cả khi hậu quả không đến tức thì. Ví dụ thực tế, Hoàng đế A Dục của Ấn Độ ban đầu là một bạo chúa khát máu, người đã gây ra cái chết của hàng ngàn người trong cuộc chiến Kalinga. Sau khi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng mà mình gây ra, ông tỉnh ngộ, từ bỏ con đường bạo lực và dành cả đời để truyền bá hòa bình và đạo lý nhà Phật. Đây là một minh chứng rõ ràng cho sự chuyển hóa nghiệp lực khi con người nhận ra sai lầm và nỗ lực sửa chữa. Vòng luân hồi, chuỗi khổ đau không hồi kết. Trong Phật giáo, vòng luân hồi, samsara là chuỗi sinh tử mà chúng sinh bị mắc kẹt, chịu chi phối bởi nghiệp lực và vô minh. Hành trình qua các tầng địa ngục mà Ni sư Diệu Hân trải nghiệm cho thấy sự hiện diện của vòng luân hồi ngay cả trong cõi âm. Linh hồn ở các cảnh giới này phải chịu đựng đau khổ để trả nghiệp, trước khi được tái sinh vào kiếp sống mới. Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện mô tả chi tiết cách chúng sinh đi qua các cảnh giới khác nhau sau khi chết, tùy thuộc vào nghiệp thiện hay ác mà họ đã tạo ra khi còn sống. Cảnh tượng này nhấn mạnh một bài học quan trọng, không có hành động nào là nhỏ nhặt, bởi mỗi việc làm đều để lại dấu ấn trong chuỗi nghiệp lực của chúng ta. Tu dưỡng tâm hồn, hay còn gọi là tu hành, là con đường duy nhất để thoát khỏi vòng luân hồi và đạt đến sự giải thoát Nirvana. Qua những cảnh tượng siêu hình, chúng ta hiểu rằng mọi đau khổ trong cuộc đời không phải ngẫu nhiên, mà là hệ quả của những nghiệp nhân mà chúng ta đã gieo trồng. Đức Phật từng dạy, không ai cứu được bạn ngoài chính bạn, hãy tự bước đi trên con đường. Ni sư Diệu Hân sau trải nghiệm sâu sắc đã chọn con đường tu hành, từ bỏ đời sống thế tục để hướng đến sự thanh tịnh và trí tuệ.
Câu chuyện của bà nhắc nhở chúng ta rằng mỗi người đều có cơ hội để sửa đổi và chọn con đường đúng đắn. Một câu hỏi quan trọng được đặt ra, liệu mỗi hành động của mình đang tạo ra quả báo gì? Đây là lời tự vấn không chỉ dành cho những người tin vào Phật Pháp, mà còn cho tất cả những ai quan tâm đến ý nghĩa của cuộc sống. Hành trình siêu hình của Ni sư Diệu Hân không chỉ khơi gợi lòng tin, mà còn khuyến khích chúng ta nhìn lại bản thân và cân nhắc tác động của những hành động hàng ngày. Steve Jobs từng nói, hãy sống mỗi ngày như thể đó là ngày cuối cùng. Quan điểm này, dù không mang màu sắc tôn giáo, lại rất gần gũi với triết lý nhân quả. Nếu chúng ta sống với tâm niệm làm điều thiện, cuộc đời sẽ trở nên có ý nghĩa hơn. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nhấn mạnh, mỗi hơi thở là một cơ hội để bắt đầu lại. Điều này có nghĩa rằng, dù quá khứ có ra sao, chúng ta luôn có thể chọn cách sống tốt đẹp hơn ngay từ giây phút hiện tại. Những quyết định nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày, từ lời nói, hành động, đến suy nghĩ, đều góp phần tạo nên nghiệp lực. Một người làm việc với tâm ý trong sáng, giúp đỡ người khác mà không cầu lợi, sẽ nhận lại sự an lạc trong tâm hồn. Ngược lại, những người để lòng tham, sân hận và si mê chi phối sẽ phải đối diện với quả báo tương ứng. Ví dụ thực tế, một doanh nhân thành đạt nhưng không trung thực, dù giàu có, thường phải sống trong lo âu và sợ hãi. Trong khi đó, những người sống giản dị và ngay thẳng, dù không dư dả vật chất, lại có được sự bình yên nội tâm mà tiền bạc không thể mua được. Phật giáo dạy rằng sự tỉnh thức, mindfulness là chìa khóa để thoát khỏi đau khổ. Bằng cách nhận biết từng suy nghĩ và hành động của mình, chúng ta có thể ngăn chặn những nhân xấu trước khi chúng kịp gieo mầm. Hành trình siêu hình của Ni sư Diệu Hân chính là một lời cảnh tỉnh mạnh mẽ để chúng ta không sống trong vô minh. Một bài học quan trọng khác là lòng từ bi và sự tha thứ. Những người từng phạm lỗi lầm, dù lớn hay nhỏ, đều có cơ hội để sửa sai. Đức Đạt Lai Lạt Ma từng nói, sự tha thứ không thay đổi quá khứ, nhưng nó mở ra một tương lai tốt đẹp hơn. Khi chúng ta tha thứ cho người khác và cho chính mình, chúng ta giải thoát bản thân khỏi sự trói buộc của oán hận và khổ đau. Trong xã hội hiện nay, chúng ta không thể phủ nhận rằng các hành vi như tham ô, bất hiếu, lừa dối và tham lam vẫn đang diễn ra một cách tràn lan, trở thành những vấn nạn sâu sắc ảnh hưởng đến không chỉ từng cá nhân, mà cả toàn thể cộng đồng. Thực tế này không phải là một vấn đề mới, mà đã tồn tại trong suốt chiều dài lịch sử nhân loại. Nhưng sự bùng phát và mức độ lan rộng của nó trong thế kỷ 21 có vẻ như đang ở mức độ chưa từng có. Nhìn lại quá trình phát triển xã hội, từ những thập niên trước, người ta đã từng nghe về những bài học trong các tôn giáo, trong đó có Phật giáo, về nguyên lý nhân quả và luân hồi, cũng như sự thật không thể chối cãi rằng mọi hành động đều có hệ quả. Và mặc dù con người có thể thay đổi hình thức sống, nhưng những bất thiện nghiệp vẫn sẽ ảnh hưởng đến con người, có thể là trong hiện tại hay tương lai. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh Phật giáo dạy chúng ta về việc trái ngọt hay quả đắng mà mỗi người nhận được là kết quả của những việc làm, suy nghĩ và hành động trong quá khứ. Nhưng không phải lúc nào quả báo cũng phải đợi đến kiếp sau mới xuất hiện. Chính trong cuộc sống hiện tại, những hành vi sai trái vẫn có thể dẫn đến hệ quả nặng nề, không chỉ là sự thất bại về vật chất mà còn là sự tổn thương trong tinh thần, sự chia rẽ trong gia đình, xã hội và ngay cả trong các mối quan hệ giữa người với người. Theo quan điểm của Phật giáo, tất cả những hành vi xấu như tham ô, lừa dối, bất hiếu hay ích kỷ đều xuất phát từ ba độc, tham, sân và si. Tham là lòng tham lam vô độ, khao khát sở hữu những thứ không phải của mình. Sân là sự tức giận, hận thù khiến người ta hành động mù quáng. Và si là sự mê muội, thiếu hiểu biết, không nhận thức được đúng sai. Ba yếu tố này dẫn đến những hành vi gây tổn hại đến chính mình và người khác, làm cho cuộc sống trở nên đau khổ và vô nghĩa. Một ví dụ nổi bật về sự nguy hại của tham lam và lừa dối có thể kể đến vụ án tham nhũng đình đám ở một số quốc gia. Trong những vụ tham nhũng, người ta thường lợi dụng quyền lực, danh tiếng và sự tin tưởng của xã hội để đạt được những mục tiêu cá nhân ích kỷ. Hệ quả là không chỉ tài sản của quốc gia bị tẩu tán mà lòng tin của người dân vào các cơ quan nhà nước cũng bị sụp đổ. Câu chuyện này không chỉ phản ánh sự tham lam vô độ mà còn là một ví dụ sống động về việc lừa dối, một hành vi tồi tệ xuất phát từ si mê, khiến người ta trở thành kẻ bất tín, không còn nhận thức đúng đắn về hậu quả của những việc làm của mình. Tuy nhiên, bài học Phật giáo không dừng lại ở việc chỉ trích các hành vi này. Nó khuyên chúng ta tìm cách sửa đổi, làm lại cuộc đời thông qua tư duy đúng đắn, hành động thiện lành và từ bi. Vì vậy, trong khi sự tham lam, bất hiếu và lừa dối có thể là những vấn đề lớn trong xã hội hiện đại, Phật giáo vẫn cung cấp cho chúng ta một con đường giải thoát, một lối sống khác biệt dựa trên giới, định và tuệ. Phật giáo không chỉ là một hệ thống giáo lý tôn giáo, mà là một phương pháp thực hành nhằm đưa con người trở về với bản chất thuần thiện của mình. Các nguyên lý đạo đức của Phật giáo mang tính toàn cầu, không phân biệt văn hóa hay tôn giáo, và đặc biệt có thể ứng dụng trong mọi lĩnh vực của cuộc sống, từ những quyết định cá nhân cho đến chính trị, kinh tế, xã hội. Giới, Sila. Trong Phật giáo, giới là nền tảng để xây dựng cuộc sống đạo đức. Giới không phải là sự ràng buộc hay ép buộc,
mà là phương tiện để tạo nên một cuộc sống hài hòa, tránh xa những xung đột và đau khổ. Giới bao gồm các lời dạy cơ bản như không giết hại, không trộm cắp, không nói dối, không say sưa, không tà dâm. Mỗi hành động thiện lành, mỗi lời nói chân thành đều là sự thực hành giới, giúp chúng ta từng bước nâng cao phẩm hạnh và sống bình an hơn. Một ví dụ điển hình là Đức Dalai Lama, vị lãnh đạo tinh thần của Tây Tạng, luôn khuyến khích mọi người sống theo giới để tạo nên một xã hội hòa bình. Ngài luôn nhấn mạnh sự quan trọng của việc từ bi, sự chân thành trong các mối quan hệ và thái độ bao dung với người khác. Như vậy, giới không chỉ giúp cá nhân đạt được sự bình an, mà còn tạo ra sự hài hòa trong xã hội, ngăn ngừa sự xung đột và giúp mỗi người tránh xa những lỗi lầm không đáng có. Định Samadhi. Định là khả năng tập trung và làm chủ tâm thức. Định là sự rèn luyện để vượt qua những rối loạn trong tâm trí, những suy nghĩ bừa bãi và những cám dỗ trần gian. Trong xã hội hiện đại đầy biến động, sự định là điều vô cùng quan trọng. Chúng ta dễ dàng bị cuốn vào vòng xoáy của cuộc sống, từ những cuộc đua công việc, cạnh tranh xã hội, cho đến những mối quan hệ tiêu cực. Nhưng nếu không có định, chúng ta sẽ không thể phân biệt được đúng sai và không thể có được sự sáng suốt trong mọi quyết định. Điều này có thể thấy rõ trong những câu chuyện nổi tiếng về các thiền sư. Thiền sư Thích Nhất Hạnh, một trong những người đi đầu trong phong trào thiền chánh niệm ở phương Tây, luôn nhấn mạnh rằng việc quay về với hơi thở, với sự tỉnh thức trong từng giây phút là phương pháp để đưa tâm trí vào trạng thái định. Từ đó mới có thể nhìn thấy rõ ràng những sai lầm trong hành động và cách sống của mình. Khi mỗi cá nhân thực hành định, họ có thể đưa ra quyết định đúng đắn và sống một cuộc đời đạo đức, tránh xa những hành vi sai trái. Tuệ Rana. Tuệ là trí tuệ, là sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của sự vật, sự việc. Tuệ giúp chúng ta nhận thức được rằng mọi hành động đều có hậu quả. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta có thể dễ dàng bị cám dỗ bởi những thứ ngắn hạn. Nhưng nếu không có tuệ, chúng ta sẽ không thể thấy được những hậu quả lâu dài của những hành động ấy. Một người có tuệ không chỉ biết tránh xa cái xấu, mà còn biết tìm kiếm và hành động theo con đường chân thật, thiện lành, nhằm cải thiện bản thân và đóng góp tích cực vào xã hội. Một ví dụ điển hình của tuệ trong đời sống hiện đại là Bill Gates, người sáng lập Microsoft. Dù là một trong những người giàu có nhất thế giới, Bill Gates luôn khuyến khích mọi người chia sẻ tài sản và sức lực để giải quyết các vấn đề toàn cầu như bệnh tật và nghèo đói. Ngài đã nhận thức rằng tài sản không phải là để sở hữu mãi mãi, mà là để chia sẻ và đóng góp cho sự phát triển của xã hội. Đây chính là tuệ, sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của sự vật và những hệ quả mà mỗi hành động mang lại. Để áp dụng những nguyên lý này vào đời sống hiện đại, mỗi cá nhân cần bắt đầu từ những hành động đơn giản nhưng có ý nghĩa. Phật giáo không yêu cầu chúng ta phải sống khổ hạnh, mà chỉ cần sống đúng đắn, chân thành và có trách nhiệm. Những hành động như giúp đỡ người khác, tránh xa sự tham lam và lừa dối, sống có trách nhiệm và tôn trọng lẫn nhau là cách đơn giản để thực hành Phật Pháp. Dù bạn là ai ở đâu, bạn vẫn có thể thay đổi và trở thành một con người tốt hơn mỗi ngày. Câu chuyện của Ni sư Diệu Hân và những người đã thay đổi cuộc đời mình nhờ vào Phật Pháp chính là minh chứng rõ ràng nhất rằng con đường giác ngộ luôn mở ra cho những ai biết tìm kiếm và thực hành. Vậy là bạn vừa hoàn thành chuyến hành trình đặc biệt, một chuyến đi không chỉ vào cõi âm mà còn sâu thẳm vào chính tâm hồn mình. Qua câu chuyện của Ni sư Diệu Hân, chúng ta đã nhìn thấy những khung cảnh kinh hoàng của địa ngục, nơi mà mỗi hình phạt đều là hệ quả của những tội lỗi mà con người tạo ra. Nhưng điều quan trọng hơn cả, đó là bài học về nhân quả, về cách mỗi hành động, mỗi suy nghĩ đều để lại dấu vết trong vòng luân hồi. Bạn có nhận ra không? Địa ngục, theo một cách nào đó, không chỉ tồn tại trong siêu hình, nó hiện diện ngay trong chính cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Khi chúng ta sống trong sự dối trá, ích kỷ, tham lam và sân hận, chúng ta tự xây dựng một địa ngục trần gian mà mình phải chịu đựng. Và ngược lại, mỗi hành động tốt đẹp, mỗi lời nói tử tế, mỗi ý nghĩ yêu thương lại là những hạt giống đưa chúng ta đến thiên đường bình an. Hãy thử nhìn lại, hôm nay bạn đã làm gì để mang lại niềm vui cho người khác? Có phải lời nói của bạn đã giúp ai đó mỉm cười, hay hành động của bạn đã làm dịu đi nỗi đau của một người nào đó? Ni sư Diệu Hân đã dạy chúng ta rằng không bao giờ là quá muộn để thay đổi. Dù bạn đang ở đâu trong cuộc đời, dù bạn đã từng phạm sai lầm, vẫn luôn có cơ hội để quay về, để bắt đầu gieo trồng những hạt giống tốt lành. Vì cuộc sống này, giống như một mảnh đất, sẽ phản ánh lại tất cả những gì chúng ta gieo trồng trên đó. Nhưng để làm được điều đó, bạn cần bắt đầu ngay từ hôm nay. Hãy tự hỏi mình mỗi sáng, tôi muốn sống như thế nào để không hối tiếc? Hành động của tôi có đang góp phần tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn không? Câu chuyện của Ni sư không phải để làm bạn sợ hãi về cõi âm hay hình phạt siêu hình. Nó là lời nhắc nhở rằng mỗi ngày, mỗi giờ, chúng ta đều có cơ hội để sống đúng với giá trị con người. Và khi chúng ta sống tốt đẹp, không chỉ cuộc đời này trở nên ý nghĩa, mà cả những gì chờ đợi ở phía bên kia cũng sẽ đầy ánh sáng và bình an. Hãy nhớ rằng địa ngục không phải là nơi bạn phải sợ hãi, mà là nơi bạn có thể tránh xa.
nếu bạn sống với lòng từ bi, sự tỉnh thức và tình yêu thương. Nếu câu chuyện này đã làm bạn suy ngẫm, hãy chia sẻ nó với những người thân yêu để cùng nhau gieo hạt giống tốt lành cho cuộc sống này. Và nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về những bài học từ Phật Pháp, những câu chuyện khai sáng, đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Giác Ngộ Đường. Bởi vì hành trình giác ngộ không bao giờ dừng lại, và bạn luôn có thể bước thêm một bước nữa để tìm thấy ánh sáng cho chính mình. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.